Sa mạc Taklamakan, sa mạc lớn nhất Trung Quốc, có diện tích khoảng 350.000 km², tương đương với diện tích của nước Đức. Không chỉ rộng lớn, Taklamakan còn cực kỳ khắc nghiệt. Chỉ một làn gió nhẹ cũng có thể tạo thành bão cát kinh hoàng, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi và biến nơi đây thành biển chết. Thế nhưng, chính trong môi trường tưởng chừng không thể sinh tồn ấy, con người đã tạo nên một kỳ tích giữa lòng sa mạc. Ngay trước mắt chúng ta là tuyến cao tốc băng qua trung tâm sa mạc Taklamakan. Vậy vì sao con đường này được xây dựng và làm thế nào mà một công trình kỹ thuật khổng lồ như vậy có thể tồn tại giữa biển cát? Hãy bắt đầu với vị trí của Taklamakan. Sa mạc Taklamakan nằm trong lòng chảo Tarim thuộc khu tự trị Tân Cương. Lòng chảo này bị bao quanh bởi các dãy núi Thiên Sơn, Cồn và An, tạo thành một bức tường tự nhiên khiến hơi nước gần như không thể xâm nhập. Kết hợp với nhiều yếu tố địa chất phức tạp, nơi đây dần hình thành một trong những sa mạc khắc nghiệt nhất thế giới. Kể từ khi con người bắt đầu sinh sống ở khu vực này, việc vượt qua Taklamakan đã vô cùng khó khăn, chưa nói đến chuyện xây dựng một con đường. Thách thức đầu tiên mà các kỹ sư phải đối mặt là lấy vật liệu xây đường ở đâu? Trong sa mạc, cát không phải là thứ hiếm gặp, lẽ ra nó phải là vật liệu làm đường phổ biến. Nhưng cát ở Taklamakan lại mịn như bột mì, quá tơi xốp, hoàn toàn không thể dùng để xây dựng đường cao tốc. Nếu vận chuyển vật liệu phù hợp từ nơi khác đến, chi phí xây dựng sẽ vượt ngoài khả năng chi trả. Đối mặt với bài toán này, các kỹ sư đã phát minh ra một kỹ thuật hoàn toàn mới, được thiết kế riêng cho Taklamakan. Trước tiên, họ nén chặt cát để tạo mặt phẳng ổn định, sau đó trải một lớp vải địa kỹ thuật làm từ sợi tổng hợp lên trên. Phía trên lớp vải, họ rải một lớp đá răm được khai thác từ sa mạc Gobi gần đó. Bằng cách này, một nền đường vững chắc đã hoàn thành. Cuối cùng, nhưng không kém phần quan trọng, một lớp nhựa đường được rải lên trên tạo thành mặt đường. Kỹ thuật này tận dụng hiệu quả các vật liệu có sẵn trong sa mạc, giúp giảm đáng kể chi phí xây dựng. Năm 1995, sau hơn 5 năm chuẩn bị và thi công, cao tốc Luân Đài, Dân Phong chính thức đi vào hoạt động. Tuyến đường này đi thẳng qua lòng chảo Tarim với tổng chiều dài 522 km, trong đó 446 km nằm hoàn toàn trong sa mạc. Hai bên đường cao tốc là những cồn cát mênh mông, trong đó cồn cát lớn nhất cao hơn 300 m, sừng sững như một kim tự tháp khổng lồ. Những cồn cát này tạo nên cảnh quan ngoạn mục dọc theo con đường, nhưng đồng thời cũng là mối đe dọa thường trực đối với con đường. Những cồn cát tưởng chừng như đứng yên này thực ra đang di chuyển không ngừng nghỉ. Rất lâu trước khi việc xây dựng đường cao tốc sa mạc bắt đầu, nhiều người đã khẳng định rằng ngay cả khi con đường này được hoàn thành, nó cũng sẽ sớm bị chôn vùi bởi những cồn cát di động và biến mất không dấu vết. Vì vậy, khi việc xây dựng đường diễn ra, các công trình phòng chống cát cũng phải được thực hiện đồng bộ và không bao giờ được phép dừng lại. Những cấu trúc ô vuông hình bàn cờ trên các đụn cát được gọi là ô bàn cờ rơm. Chúng được đan từ lau sậy và rơm khô. Ở phía ngoài là hàng rào cỏ làm bằng sậy. Nhìn có vẻ đơn giản, nhưng đây là hệ thống chống cát truyền thống do người Trung Quốc phát triển qua nhiều thế hệ. Nhờ những ô vuông này, dòng chảy của cát bị cản lại, giúp bảo vệ mặt đường. Tuy nhiên, biện pháp cơ học như vậy chỉ mang tính thụ động và theo thời gian, nó sẽ bị phá hủy. Một giải pháp hiệu quả và bền vững hơn là điều tất yếu. Ý tưởng được Trung Quốc đưa ra là sinh học hóa sa mạc bằng cách trồng hàng triệu cây xanh ở hai bên đường cao tốc. Cây cối có thể chắn gió và giữ cát, nhưng câu hỏi đặt ra là lấy nước ở đâu để tưới tiêu cho hàng triệu cây xanh đó. Ở trung tâm sa mạc Taklamakan, lượng mưa trung bình hàng năm dưới 20 mm, trong khi lượng bốc hơi lên tới 3.000 mm. Dưới cái nóng và khô hạn này, nước bốc hơi gần như ngay lập tức. Nước mặn ở Taklamakan cực kỳ hiếm. Đây là ốc đảo duy nhất trong bán kính hàng trăm km, nhưng lượng nước cũng không nhiều. Nhưng may mắn thay, bên dưới bề mặt sa mạc lại có nguồn tài nguyên nước dồi dào. Theo dữ liệu địa chất, chỉ riêng khu vực dọc theo tuyến đường cao tốc, lượng nước ngầm đã lên tới 100 triệu mét khối, tương đương với trữ lượng nước của 10 hồ Tây cộng lại. Tuy nhiên, chất lượng nước ngầm ở đây rất kém. Nó chứa một lượng lớn muối với nồng độ tương đương nước biển, con người không thể uống được và hầu hết các loài thực vật cũng vậy. Loài cây này được gọi là liễu sa mạc. Nhìn bề ngoài không có gì đặc biệt, nhưng chúng đã tiến hóa theo một cách độc đáo để sinh tồn. Trên bề mặt thân cây
có nhiều đốm trắng đọng lại. Đây là kết quả của quá trình bài tiết lượng muối dư thừa. Mặc dù liễu sa mạc không cao lớn nhưng chúng đã sống ở đây hơn một thập kỷ. Bên dưới lớp cát này, hệ thống rễ của chúng có thể lan rộng hơn 10 mét, giúp bám chặt và cố định cát xung quanh. Sau nhiều năm sàng lọc và thử nghiệm liên tục, liễu sa mạc, bạch dương và hắc mai biển đã trở thành lá chắn xanh bảo vệ cho đường cao tốc xuyên sa mạc. Những ô vuông rơm tưởng chừng tầm thường đã trở thành cái nôi cho sự sống. Bên trong chúng, cát và nước dễ tích tụ hơn. Dưới tác động của vi sinh vật, bề mặt cát dần hình thành lớp vỏ sinh học, biến những dòng cát cằn cỗi thành nền đất có thể nuôi cây. Dọc tuyến cao tốc, 86 nhà máy điện mặt trời đã được xây dựng, tạo ra hơn 5 triệu kWh điện sạch, cung cấp năng lượng cho hệ thống bơm tưới sinh thái. Toàn bộ 109 giếng nước hoạt động bằng năng lượng tái tạo, giúp giảm khoảng 1.000 tấn nhiên liệu diesel và hơn 3.400 tấn CO2 mỗi năm. Những đường ống nhỏ trải dài trên cát này chính là hệ thống tưới nhỏ giọt cho rừng chắn gió. Mỗi đường ống bám vào các gốc cây, giống như mao mạch trong cơ thể con người, là chìa khóa để đảm bảo sự sống còn của thực vật. Mỗi giếng nước đều có công nhân túc trực, sống và làm việc gần như cách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Thứ đồng hành mỗi ngày với họ chỉ là đường ống, cây xanh và những cơn bão cát bất chợt. Tuy nhiên, chính nhờ sự kiên trì và chăm sóc tận tụy của họ, 20 năm sau, một vành đai cây xanh rộng hơn 70 mét đã được hình thành. Gần 20.000 km đường ống tưới nhỏ giọt được lắp đặt và hơn 20 triệu cây xanh đang sinh trưởng hai bên tuyến cao tốc. Không lâu sau, động vật bắt đầu xuất hiện, tạo nên một hệ sinh thái độc đáo dọc con đường. Chính sự sống này đã biến tuyến cao tốc xuyên Taklamakan trở thành một kỳ tích thực sự. Dựa trên kinh nghiệm từ tuyến đường này, cao tốc Aksu-Hotan đã được xây dựng và trở thành một phần của quốc lộ G217. Tuyến cao tốc thứ 3, Yuli-Kimo dài 334 km cũng đang trong giai đoạn hoàn thiện. Không chỉ có đường cao tốc, năm 2022, Trung Quốc hoàn thành tuyến đường sắt vòng quanh Taklamakan dài 1.685 dặm lần đầu tiên trên thế giới. Tuyến đường này cho phép tàu chạy với tốc độ 120 km/h, đi qua 22 ga và vận chuyển hơn 33 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Hơn 65% tuyến đường phải đối mặt trực tiếp với gió cát, buộc các kỹ sư phải xây cầu vượt cát và trồng hơn 13 triệu cây xanh để bảo vệ đường ray. Tất cả những công trình này đều được xây dựng dựa trên kinh nghiệm từ tuyến cao tốc xuyên Taklamakan. Những con đường này kết nối vùng sa mạc rộng lớn và toàn bộ khu vực, cuối cùng sẽ hòa nhập vào mạng lưới giao thông của Trung Quốc, mang theo sự phát triển và thịnh vượng, cũng như sự kết nối giữa quá khứ và tương lai. Khi đứng ở điểm khởi đầu của con đường này và nhìn xa xăm về phía sa mạc bao la, người ta sẽ nhận ra rằng không phải phép màu đã thay đổi vùng đất này, mà đó là từng ngọn cây mềm mại, từng ngôi nhà bình dị, từng thế hệ lặng lẽ nối tiếp nhau cống hiến. Ở nơi hẻo lánh nhất, bằng những giải pháp giản dị nhất, với sự kiên trì, điều tưởng chừng không thể đã dần trở thành hiện thực.